Chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình sẽ unbox cái con này, Daewoo AK884. Con này hình như là mới ra rồi vậy. Mình mua ở bên GVN với giá là 790.000. Thì mình mua bản Red Switch ha. Cái hộp cũng đơn giản, nó chỉ bao gồm bàn phím, sợi dây Type-C và cái key puller của nó thôi. Đây là cái con bàn phím có layout 8/4, lần đầu tiên mình xài. Thì mình theo dõi cái layout này cũng lâu rồi và hôm nay mình quyết định mình mua. Cái ấn tượng đầu tiên mà mình lấy cái em này ra thì là cái keycap của nó rất là mịn. Cái cảm giác nhìn nó rất là mịn, sờ nó cũng rất là mịn, nhìn nó sang lắm. Rồi mình chắc chắn là nó sẽ bị bóng lên sau khi mình xài sử dụng lâu dài, tại vì cái nhựa này mình để ý rồi, thay vì là làm cái cần gạt, cái gạt lên gạt xuống để nâng cái bàn phím lên xuống á, thì họ thiết kế là hai cục 500. Thì hai cục 500 này khi bạn nó kiểu như nó có 3 chế độ, là tháo ra bàn phím nó phẳng luôn, gắn vào á thì bàn phím nó sẽ lên được miếng, mà các bạn gắn vào một cái chiều ngược lại á, là cái chiều trái chiều á, thì nó sẽ lên thêm một miếng nữa. Nó kiểu như thiết kế ba tầng á. Chế độ led của nó cũng y chang như những cái con cũ, giống như là EK387 đồ, cái con bán chạy của nó đó, con TKL á, thì cái chế độ led cũng y chang vậy. Từ màu sắc, các phím chỉnh tốc độ nè, cái phím chỉnh độ sáng, đổi màu, đổi chiều, rồi tất cả chế độ led nó y chang cái con EK387 mình từng xài. Thì cái switch của nó hiện lại là D-Switch. Cái switch này hình như là switch độc quyền, đúng rồi, nó gọi là switch độc quyền của Daewoo là D-Switch. Mình mua bản Red Switch và mình để cho anh em nghe thử cái tiếng của nó nha. Mình rất thích cái tiếng cách của nó nha. Cái phím spacebar, cái phím cách của nó nghe tiếng rất là đã, giống như là đã được loop rồi á. Các anh em nghe thử. Cảm ơn anh em đã theo dõi video ha. Thì thực sự thì mình tâm sự một chút. Cái lý do mình mua cái con này á là mình quá chán cái layout 61 kỳ của cái con Lavin 350.000 Shopee bữa mình đăng video cho anh em xem ấy. Thì do cái tính chất công việc của mình nó yêu cầu những cái phím tắt cũng khá là nhiều, nên cái con Lavin nó không có đủ để phục vụ cái công việc của mình, nên mình mới bấm bụng rồi và để dành tiền mới mua cái con mới này, chứ không phải mình dư dả hay sưu tầm gì. Bởi vậy mình lên video rất là ít, anh em cũng thấy đó, và mình chỉ lên khi mà mình sử dụng cái sản phẩm đó và đưa lại cái trải nghiệm của mình cho anh em xem thôi, chứ mình không phải là review kiểu như anh em kiểu gì mình mua đó gì review đâu. Anh em thông cảm ha. Nói chung là cảm ơn anh em ha.